virtues out of compassion for the sake of this assembly and all living beings. Please turn the wonderful Dharma wheel to teach us how to leave suffering, attain bliss, and birth and death, and quickly realize non-birth. Cung thính đại đức tận thịnh, vì thứ pháp hội cấp nhất thiết chúng sanh. Tinh chiến diệu pháp luân giao đạo ngã môn, như á liêu sanh thoát tư lý khổ đạp là tốc chư vô sanh. Homage to the Blessed, Noble, and Perfectly Enlightened One. Namo Saranto Suchedo Ye Alahadi San Miao San Putos Ye. Namo Tạc Đạc Tha Toya Daya Alahade Tam Miệu Tam Bồ Đà Tọa. The unsurpassed, profound, subtle and wonderful Dharma in 100,000 million aeons is difficult to encounter. Now that I've come to receive and hold it within my sight and hearing, I vow to fathom the thus come once true and actual meaning. Wu shang sheng she wei miao fa bai jian wan jie nan zao yu wo jin jie wen de shou zhi yan jie ru lai zhen shi yi. O Buddhas and Bodhisattvas, Venerable Sixth Patriarch, Venerable Shenhua, all good no advisors, Amito Phật. Chư Phật Bồ Tát, kính thưa Lục Tổ, kính thưa Hòa Thượng Kinh Hoa, kính thưa quý sư cô và quý vị thiện tri thức A Di Đà Phật. Chư Phật Bồ Tát, Liêu Tzu, Sư Phụ Sang Rận, Gơ Wei Bị Chiêu Nị, Gơ Wei Sang Chư Sư, Amito Phật. Okay, who's translating to Chinese for Ruching here? Okay, today is the 29th of October. I think in 2011 in Rosemead, California, we are nearing, is it this weekend, tomorrow, the Thanksgiving thing? No, the Halloween? Is it Monday? Last day, huh? Oh, okay, Halloween thing. So it looks like Charlie is ready for it already. Charlie is our friendly dog. He comes to our Sutra lectures more frequently than many of other regulars. He rarely misses a lecture. You know, Carol might miss it, but Charlie never. You see how blessed Charlie is. Wow, incredible. We're on slide 16 of the Vajra Sutra lecture. We're still discussing the concept of prajna. Tấm số 16, đang bàn về cái bát nhã. Now, translating to Chinese. What happened to my Chinese translator? She's on strike? Yeah, I thought I saw her this morning. I gave her a break. We didn't have to ask her to translate at all. You know, it's too busy stretching. Actually, I don't want to translate to Chinese because it's, I still aching. Okay. This is a saying. It says, green bamboo, yellow flowers.
Everything is prajna. Có câu thí trúc hoàng hoa, vô phi bát nhã. 这字怎么说呢？岁虽主黄花，无非般若。Oh yeah, they're eating, right? My translator is eating. Timing is horrible. Princesses. Oh well. Green and blue, red, yellow flowers. What does it mean? It means that whether it's a green thing or a yellow thing, nothing is not prajna. This refers to me like it refers to colors, refers to living things, refers to pretty things. Nothing is not prajna. Cái này nói sao? Nói là cái màu xanh, màu vàng, hoặc là cái cây cối, hoặc là hoa quả. Tất cả đều là bát nhã. What is that? It actually refers to the Buddha's view and knowledge. Quý vị biết cái đang nói gì không? Đang diễn tả cái tri kiến của Phật. Okay? Everything the Buddha sees is prajna. Tất cả cái gì mà Phật thấy đều là bát nhã hết. What does it mean? Danny, what does it mean? Everything the Buddha sees is prajna. What happened to Olivia? She comes here and we put her to work only. She doesn't deserve to learn. That's it. This is how you treat new people? Huh? God, guys, I mean, you have to be, I train you to be kinder and gentler generation. And you only think of yourself. That's it. Your tummy. No translation. You're supposed to eat when everyone eats, and not eat when everyone goes to the lecture. Okay. Okay, guys, I have a complaint. Okay. When new people, okay, we have to learn to work with newcomers, especially people when you are in charge. You have to make sure you take care of the people who work for you. That's a must. You don't put them to work without feeding them first. Okay? That's wrong. When it's time to eat, you bring them to eat with you. You don't wait. You don't make them work and then they skip meals. It's improper. Okay? You have to take care of the people who work with us. Otherwise, you'll be known as slave drivers. Okay? All right. So, what prajna refers to the Buddha's view and knowledge. Cái bát nhã thực ra chỉ là tri kiến của Phật thôi. This is how the Buddha sees things and what he knows. Có nghĩa là những gì mà Phật thấy, cái gì Phật biết đó, gọi là bát nhã. All right. And what is prajna then? It refers to the principal substance. Bát nhã là gì? Bát nhã nó ám chỉ về cái lý thể. What is the principal substance? These are some of the jargon you need to learn when you learn about Mahayana, in particular Vajra Sutra. This sutra is particularly profound. Cái kinh Bát Nhã là một cái kinh rất là sâu xa về cái Phật giáo mình. So we need to give you some terminology to get you used to help you get used to it. Thành chúng tôi phải cho quý vị những cái danh từ để quý vị từ quen những cái quan niệm về cái rất quan trọng về Phật giáo mà ít người nói tới. I went to a lecture yesterday, and I sat there, and people were supposedly talking about profound things like consciously only school, and I was actually disappointed because it's one of the senior monks
who was requested to come and teach a few hundred people. And so I listened respectfully. And I sat there for about half an hour. And I couldn't stand it anymore because he explained things so wrong, so erroneous, that it made me disgusted that the state of things in Buddhism is not about reading books. It's about understanding. Ngày hôm qua tôi tới một cái chỗ kia có cái pháp hội, có mấy trăm người tới, thì có mời một thỉnh cái pháp sư rất nổi tiếng, cao tăng, tôi nói pháp. Thì tôi ngồi tôi nghe, tôi lần đầu tiên tôi nghe, ông này nổi tiếng lắm. Nghe tôi ngồi bên cạnh cái mé thôi, để tôi nghe thử thầy cũng giảng pháp là sao. Giảng nói chuyện nửa tiếng xong tôi chịu không nổi nữa, tại giảng trật nhiều quá đấy. Tại sao trật? Trật là tại vì cái tri kiến is wrong because his view and knowledge is not based on prajna. Cái tri kiến mà ông này ông dùng để mà giảng cái pháp đó không phải là cái tri kiến của Bát Nhã. The view and knowledge that he based his lecture on is his conscious mind. Cái tri kiến mà ông này ông dựa trên để mà dùng để mà ông giảng cái pháp duy thức học đó. Consciousness school only. That's what he's known to be. Là ông dùng cái trí suy nghĩ của ông, cái lý trí mà cái cô Kim Diền mà cô đang ngồi để cô dùng cô đồng biên của cái nốt đó, những cái lý trí đó, okay. Dùng cái lý trí đó mà để suy nghĩ cái Phật pháp á, cái vị nghĩ không ra đâu. If you use your conscious mind to try to understand Buddhism, you cannot understand Buddhism. You can learn the words. Quý vị có thể học được cái chữ. You can learn you can make the connection. Rồi quý vị có thể đọc rất nhiều chữ, đọc rất nhiều sách. Rồi quý vị có thể ngồi suy nghĩ là cuốn sách này, gom hết tất cả cuốn sách lại. Rồi quý vị có một cái suy nghĩ lý thuyết của quý vị. Thì cái vị đó vẫn dựa trên cái óc suy nghĩ của quý vị. You read as many books as you like. And you put them together. You synthesize them like the intellectuals, like Thomas, where he came from, love to do. They synthesize information. Am I correct, Thomas? You read a lot of books, right? You read a lot of papers. And you synthesize them. You come up with something new, right? That's what you do. At least that's what you're supposed to do when you do a PhD program, right? You create. You postulate. You contribute. You add to it. But that's based on a conscious mind. And if you do that with Buddhism, you'll be in big trouble. Cũng như giống những cái chương trình mà tiến sĩ đó vậy. Tôi ngồi tôi suy nghĩ. Oh, you translating? Oh, okay. 法师就说那个，因为他昨天去听那个演讲，就是大家都是用他们的意识在解释那些文字，而不是真的了解他们是，所以说他们所说的都只是意识上面的知道。The Buddha's view and knowledge for the 知见 is based on prajna. For the 知见 That's very important. Our view and knowledge is based on our conscious mind. Okay? And that's why no matter how hard we work, no matter how smart we think we are, whatever we come up with in terms of view and knowledge is erroneous. That's a big problem. 否则知见是从这个般若是在建立于般若上面的，那我们的知见是用我们的意识想出来的，所以才是不对的。Thành cái người mà dân trí thức á, như mấy cái người mà học cái chương trình tiến sĩ đó, học cái bằng ra, học cái bằng cấp ra mà cô Ulia đang học đó, okay. Đang làm cái óc suy nghĩ mình càng ngày nó càng thông minh, càng bén nhạy hơn. Thì cái vị vẫn dựa vào cái óc suy nghĩ của mình. Cái óc suy nghĩ đó không thể nào hiểu được cái sự thâm sâu của Phật pháp hết, không thể nào hiểu được hết. Vô phương, không cách nào hiểu được hết. Quý vị có thể học, có thể suy nghĩ tới cái tận cuộc đời quý vị, cho tận đời kiếp đi nữa, cũng hiểu không nổi nữa.
không thể nào thâm nhập được hết á. Okay. Muốn thành ra không thể nào mà thành ra ngày hôm qua tôi thấy ông thầy mà nổi tiếng duy thức học là ông nói pháp đó. Duy thức học là những cái pháp mà nó khó hiểu nhất, mà bên Phật giáo mà thâm sâu nhất người ta sợ nó. Ông đọc rất nhiều sách, thì ngay sư cô thì cả cô nói sao ông thầy cũng giảng mấy cái hay quá trời, mấy gì con đâu có biết đâu. Thì cô đọc 20 cuốn sách, 200 cuốn sách thì cô đương nhiên biết nhiều chữ hơn người ta, nhiều quan niệm hơn người ta. Cái khổ là khi quý vị để 2 cuốn sách mà gom lại, bắt đầu synthesize nó. Synthesize tiếng Việt là gì? Tổng hợp lại. Thank you. Tổng hợp nó lại. Cái tổng hợp đó nó mới làm hư. Các vị hiểu được cái sự liên hệ giữa nó với nhau. Như vì tưởng tượng thôi. Cái trí prác nhã Phật thấy là Phật thấy nó rõ ràng lắm. Phật biết cái sự liên hệ với nhau. Lúc Phật diễn tả đó, nó chính xác không thể tưởng được. Còn cái người mà không hiểu được cái bát nhã đó, không thấy được cái quan niệm này, không thấy được cái thể, cái lý thể đó, thì lúc mà họ mà tổng hợp lại đó, họ tổng hợp trật. Mà họ tưởng là họ đúng. Cái nguy hiểm nhất là họ tưởng họ đúng. Phải cô Hiền Nhã? Và Phật tử của họ cũng tưởng là họ đúng là mới hư. Tại nên cái Phật Pháp nó càng ngày nó càng hư. Vì vậy đó. Ông thầy hư, dạy học trò nó hư. Ông thầy nghĩ là ông thầy đúng, học trò nghĩ học trò đúng luôn đó. Nghĩ là ông thầy mình đúng mà mình cũng đúng, tại mình học cũng như ông thầy thôi. Tai hại như vậy đó. Thành mấy cái Phật Pháp mình biết rồi con cho ông thầy bắt đầu chỉ trích người khác. Cái tai hoại Phật Pháp là vậy đó. Không thể nào mà dùng cái trí mà suy luận ra được hết. Không cách nào mà suy luận dùng cái trí được hết. Những người mà bên Phật Pháp mà đúng đường đó, là không có được suy nghĩ. Đọc sách mà suy nghĩ là chết. I'm criticizing very Hiền Nhã senior elders, because Buddhism, if you really want to understand the principal substance, that's what we're talking about. Okay? True wisdom. You cannot use your conscious mind to understand it. You cannot. Period. And this is what's wrong in Buddhism and in the Dharma ending age. The master reads a lot of books. He goes, maybe some of them even go have a PhD from some kind of university. So it's based on a lot of books. And then they got their PhD program because they synthesized those books and came up with another theory, another discovery based on the stuff. And then everyone looks at them as a specialist in Buddhism. From our perspective, they don't know what they're talking about. It cannot be derived. Either you get it or you don't. When you try to derive it, that's when you get into trouble. This guy's problem, her elder's problem, is that he read a lot of books just like you, PhD or intellectuals. And then when you synthesize, you put them together, you add one word, that's when you're wrong. If you get the instructions from the Bodhisattvas, the consciousness school is founded by Maitreya Bodhisattva and then promoted by the Chin Wu Chuo, another Bodhisattva who came. So they wrote these papers, they're very accurate, okay? Because they are the words from the Bodhisattva. So when you mortals integrate, synthesize Bodhisattva's word, you add your own word, that's when you're wrong. And you don't even realize it. 法师就说，当你们了解那个理的时候，它是真正的智慧。但是你如果是用你的意识去了解，然后你把它综合起来讲的话，那你如果加一个字进去的话，它就是不是真正的智慧。For example, this is very important. The Chinese understand it. The Wei Shi Zhong consciousness school only. 唯一的唯，是认识的是，唯识宗，对，唯识宗 is a very advanced school in Buddhism, one of the most advanced. Okay,
And it's founded by Maitreya Bodhisattva, 弥勒菩萨。它是弥勒菩萨所造的。所造出来的。And then was promoted by I believe it's Vasubandhu Bodhisattva, which should be 无着菩萨。无着菩萨把它宣扬出来。And so these people wrote a lot of important papers. They wrote a lot of they explained that very very in great details. Okay, so that's fine. You read those things. Okay, so what these modern day people like Thomas's teachers and this elder from Bible Hiền Nhã này, you know, her elders, they read these papers, these teachings, and then they synthesize them. That's when they put their own words to make the connection. That's when they're wrong. They don't even realize it. 法师说，当初他们是把它解释得非常清楚，但是现在的人呢，他们读了以后呢，他们综合自己的意见进去了以后，那就不是原来的意思，而且就是不是原意了。All right, and that's where Buddhism goes wrong. 所以这就是 you have mortals trying to synthesize and integrate Bodhisattva's word. They're wrong. No two ways about it. They don't understand what the Bodhisattvas mean. That's my problem. I listened to her elder yesterday. It started out as he added one word. He's wrong, that one word he added. And then he started building like you intellectuals, build on top of what you just said. So I started hearing 2 words that are wrong in one sentence. I started hearing 3 words that are wrong in a sentence. Now I see 2 sentences being wrong when they put next to each other. So I said, I'm wasting my time. I can't take this anymore. I stood up and left. Thành ra tôi về tôi mới than phiền, tôi nói sao ông thầy nó trật nhiều quá, mà thầy nổi tiếng có thầy nó trật nhiều quá, nhưng mà thầy nó giảng hay vậy, thầy ông thầy nó trật như nào, thầy gì với con nghe. Tôi nói một câu ông chỉ thêm một chữ là thấy nghe cái một chữ đó nó trật, cái chữ ông thêm chữ đó biết rõ ràng chữ ông phải chữ của mấy cái điều Bồ Tát tí nào hết đó. Cái chữ ông thêm là nó trật ngay lập tức. Xong tôi ngồi nghe tiếp khoảng 5 phút nữa thì ông thêm 2 chữ, bây giờ 2 chữ nó trật. Xong 3 chữ nó trật. Xong cuối cùng một cái câu nó trật, cái câu thứ nhì nó trật. Cuối cùng tôi thấy mình ngồi phí thời giờ của mình. Cái Phật Pháp không thể nào như vậy được. Phật Pháp không phải để quý vị ngồi đó mà suy luận ra. Học trò tôi mà ông thầy đó mà học trò tôi ký đầu, tôi nói không được làm cái chuyện đó, không được suy nghĩ. Either you get it or you don't. Don't try to deduce. Okay? Cái Phật Pháp nó giản dị lắm. Quý vị nghe mà Kim Điền nghe mà hiểu được á thì hiểu, còn ngồi đó mà cái ông này nói chắc ngày tuần trước cũng nói như vậy, chắc người này tuần tháng trước cũng nói nữa, năm trước cũng nói như vậy nữa, là chắc như vậy đó. Dùng cái suy luận là chết ngắt. Không được. Cái Phật Pháp nó dễ sợ lắm. Nghe mẹ thấy là thấy thôi. Bởi vì nhiều cái vị thấy không, cái bản nó nói là cái thấy này và cái biết, chứ không phải cái suy luận. See, going back to the slide 16, the Buddha's view and knowledge is nothing about deduction, Olivia. It's not about deduction at all. Either you do know it or you don't. That's it. 所以法师说，这就是现今佛教的问题，就是现在的人，他们像法师昨天去听那个长老的演讲，他就是用他自己的想法去解释菩萨的意思，所以并不是所谓佛的知见。佛的知见是你知道，就是你知道，或者是不然知道就是不知道，你没有办法去用脑筋去思考解释的。So when you hear in Buddhism of something called principle substance, thành bên Phật giáo mà quý vị nghe cái danh từ là lý thể đó, it's very important. You keep on hearing this when you read the Avatamsaka Sutra. Quý vị nghe cái chuyện lý thể này là rất là nghe rất thông thường khi mà nghe giảng về kinh Hoa Nghiêm đó, sẽ nghe giảng cái phần cái này lý thể.
hoặc những cái giáo lý nó cao siêu một tí là nói về cái nó bàn về cái lý thể. So all the Avatamsaka Sutra or the more advanced sutras, the more advanced concepts refer to the principal substance. 法师就说，所以那些比较高阶层的这个华严经嘛，那个是华严经，对，它里面讲的就是所谓的这个离体。Actually, it's simply your enlightened nature. That's what the principal substance refers to. 它离体呢，就是你的觉性。That's what Thomas and the other boys and other people who read my sutras and say, why are you talking about noumenon? That's what I'm referring to, the principal substance. I don't care you get it or not. I don't care. But I need to name the name so that you understand it's something you don't get. It's called noumenon. It's called principal substance. It's called enlightened nature. It's called prajna. Okay, it's beyond your comprehension. You cannot deduce it. If I explain it to you, there's no way for you to get it anyway. So why do I bother explaining it to you? Just it's noumenon. You don't get it. It's okay. You understand? There are a lot of sutras where we put things there that you have no way to understand, but we need to put it there for the people who can get it. You're not the only people in the audience. It's not the only people in the target audience I have in mind for the sutra. 所以法师说，那个经文里面写的很多东西呢，是给所有大众的。所以有的时候我们会有疑问，说为什么会有这些东西在里面？ Thành nghe kinh đó, nghe kinh đó thì có những cái phần mà quý vị không thể nào hiểu được, mà tôi phải biên ra, tại vì quý vị không phải là người duy nhất sẽ đọc cái kinh này. Tôi sẽ biên ra để chỉ cho cái phần những người mà có thể nghe kinh mà hiểu được. Okay. Thầy phải nói những cái về những cái khía cạnh mà họ có thể tri kiến được, nó hợp với cái tri kiến của họ. Phải nói về cái lý thể, còn đồ thức là đồ tầm bậy, không hiểu thức nói tầm bậy tầm bạ không. Còn cái lý thể, nói về cái lý thể này thiệt ra có những danh từ người Mỹ, mấy học trò Mỹ tôi hỏi tại sao thầy dùng những danh từ mà không ai hiểu được hết. Okay, text is a lot of times I use words that I have no way explaining to you. So it remains a mystery to you no matter how hard you try. Okay? It remains something you don't get. Hopefully in 10 years or 20 years or 20 lifetimes you may get it. But now you need to just be aware of it. That's all you can do. That's Mahayana. You cannot get it. Not right now. You cannot understand it. And you don't mind. I like to use get, but text criticizes me. I abuse the word get it. That's one thing I get from him. One thing he gets from me. But when I talk about advanced concept, text it, can you explain it in a way that I understand? There's no way for you to understand. Why do I bother explaining it to you? Nó Pháp cũng vậy. Nhiều khi mấy người Mỹ ta cứ than phiền, ta nói là sao mà thầy dùng những danh từ mà không ai hiểu được hết á. Con cách nào có hiểu, tôi cố gắng giảng cái vị không cách nào hiểu được hết á. Thành ra tôi để cái chữ vậy chứ có vị để không hiểu được thôi. Và hy vọng 10 năm nữa, 10 kiếp nữa, 20 kiếp nữa thì hy vọng mới hiểu được. 20 kiếp là lẹ. 所以法师说，他在解释经文有一些部分呢，有些人会抱怨，就是问法师说，你可不可以解释用我听得懂的方式？法师就说，你就是没有办法听得懂，所以没有办法解释到你听得懂。So, for now, be happy with something called principal substance. Ngày hôm nay quý vị nghe thì nên thỏa mãn với có những cái quan niệm, những cái khái niệm quý vị cũng hiểu được, tên là lý thể. There's something called enlightened nature, có cái các gọi là cái giác tính của mình. Something else called prajna, có cái các gọi là bát nhã. Something else called real mark, có cái các gọi là cái thực tướng. Mấy cái đó là cái cách nào quý vị hiểu được hết. Those are the concepts that none of you today, present today, cannot understand. It's okay. 所以法师说，那现在呢，你就是只要知道有这个离体，有这个觉性，这实相实相般若，对，
的观念这样子。Okay, any questions? Ai thắc mắc gì không? You see, when I talk about stories, you have a lot of questions. When I talk about principle substance, no one wants to touch it. Kể chuyện Basiloco, có nhiều người hỏi với sợ lắm. Còn nói chuyện mà giác tính với là bát nhã với thật tướng là không ai muốn hỏi gì hết á. Yes, it's just a Buddha nature. How do we know what the substance is? How can we talk about the substance? I have no idea how to describe that substance. How can we describe the substance? The substance cannot be described. That's what I was asking. That's my point. We can't describe it. We can't comment on it. Who can describe it? Who can describe it? Not me. No one can. No one can describe it. Not even the Buddhas cannot describe it. Not the Bodhisattvas. No patriarchs. No one can describe it. Ngày hôm nay nói về quan niệm là nói về cái Phật tánh của mình, nói về cái giác tính của mình. Ông này ông hỏi câu rất có lý, người Mỹ. This is what Caucasians want. This is what modern people want. People like Olivia said, explaining them in a way to me that I understand. I can't explain it to you. Okay. Hỏi là với người trẻ thời buổi này, tôi nói thầy phải giảng cái pháp gì mà con hiểu được. Như cô Jasmine, con phải hiểu được chứ không pháp nào mà con phí thì giờ con được. Like Jasmine says, I would not be wasting my time listening to you. My time is precious. Okay? I just got back from an important lunch. Now you have to make it worth my while, otherwise I fall asleep. Tôi mới trễ tí là tại vì tôi mới ăn trưa về. Thầy phải nói gì con hiểu được, con mới tỉnh rồi. Okay? Cái vấn đề không cách nào nói chứ quý vị nghe được hết. Tại vì tôi giảng, thầy nào giảng cái gì, không diễn tả được cái gì, cái giác tính cái gì là cái gì được. Ngay tổ sư giảng cũng không được, ngay Phật cũng giảng không được, không ai giảng được hết. Okay. 所以他们就说这个离题呢，是他问说要怎么解释这个东西，法师就说这是连佛都没有办法解释，菩萨没有人可以解释的。That's right, and I'm very grateful for text to ask the question because it's a leading question for the next point. You yourself have to see it. Tại vì cái câu hỏi rất là hay, hỏi làm sao mà thầy diễn tả tôi một cách mà tôi hiểu được không? Tôi nói là cái câu hỏi rất hay, tại vì câu hỏi nó dẫn tới cái điều thứ nhì, đó là mình phải tự chứng, mình phải tự thấy, không ai nói được hết đó. It's something you must experience for yourself. 所以他这个问题很好，就是讲到下面这一点，就是说你必须要自己看出到，所以是叫自证的。Okay, because it's beyond language, and it's at the end of all the workings of the mind. Tại vì có cái câu, this is very very famous saying. Cái này gì nó rất là nổi tiếng. You keep on hearing about this when you learn about Buddhism. Khi học về Phật pháp Đại thừa đó. Okay? You don't hear this in Hinayana. Bên tiểu thừa người ta không nói cái phần này, mà Đại thừa mới nói này rõ ràng lắm. Thành cái vị nghe mà Đại thừa lâu phải đụng vào câu này. When you learn Mahayana, eventually you have to hear this thing here. So you can listen for all these years, all the prior 5 years. Okay, the prior 6 years I explained Dharma is not Mahayana yet until I mentioned this phrase here. Tôi giảng pháp là 5-6 năm rồi mà tôi chưa nói gì Đại thừa, chỉ chứng Đại thừa cho đến khi nói cái câu ngày hôm nay để chứng minh là cái này là Đại thừa. The Dharma referring to is cannot be expressed by languages and words. Okay, the concept we're trying to elaborate, Olivia, okay, cannot be comprehended by your conscious mind. That's what this means. It's beyond language. It is beyond the workings of your conscious mind. Mấy năm trời giảng pháp rồi, mà muốn giảng pháp Đại thừa, cuối cùng phải tới cái phần này, phải nói cái câu này. Người nào nói Đại thừa phải tới cái câu này hết. I submit to you
all the people who explain Mahayana will eventually have to bring this phrase up. Tất cả những cái thầy mà dạy Đại Thừa cuối cùng phải đem cái câu ra mà nêu ra. Tại cái câu này nó nói tóm lại cái quan niệm nó đang có này. Quan niệm là sao? Quan niệm Đại Thừa, cái pháp Đại Thừa đơn giản chứ quý vị đó. Nó không thể nào được diễn tả bằng ngôn ngữ. Không thể nào nói bằng chữ được hết. Không thể nào nói dùng cách nào mà diễn đạt cho quý vị mà quý vị có thể hiểu được với cái tâm suy nghĩ của quý vị đang dùng bây giờ đó. Cái tâm quý vị đang nghe tôi bây giờ đó, cái tâm đó đó, quý vị dùng nó, không cách nào dùng cái tâm đó mà hiểu được cái quan niệm tôi đang nói này. Thành cái chuyện này gọi là ngôn ngữ đoạn, tâm hành diệt. Cái phần này là phần Đại Thừa đó. Tất cả những cái pháp Đại Thừa phải chỉ tới cái phần này. 法师说，这里就是讲很有名的一句话，就是它是言语断心行灭，就是它是无法用言语来形容。That's right. Meaning that and then not only the language, but you also talk about the way your mind, your reasoning mind. 你的心 like routine, she reasons a lot with her mind. 然后 she reduces a lot of her 不是 mind. 你的头脑可以来分析了解的东西。That's right. And that is exactly the state called the principal substance. This is precisely what's called the real mark. This is precisely what's called prajna. When you get that point, that is prajna right there. 当你到那个境界的时候，那个境界就是所谓的离体，就是所谓的觉醒，也就是所谓的实相般若。Hiểu chưa? Người thầy Đại Thừa phải dùng cái câu này mới diễn tả được. Cái quý vị đang tới là nó như vậy đó. Tới một cái chỗ mà không thể nào nói được nữa, nói không ra lời. You try to speak, you cannot come up with the words. You try to think about it, your mind cannot formulate even a thought. Muốn nói không ra lời. Muốn suy nghĩ, cái tâm nó nghĩ được một cái tư tưởng đó. Đó là cái gì phải cần tới mới hiểu được cái ý nghĩa đó là sao. When you get to that state, okay, then you recognize it. That is Mahayana. 所以说，当你到那个境界的时候，你想要说是说不出口的，你想要想是没有念头产生的。所以，当你到那个境界的时候，那个就是所谓的大乘佛教。At that point in time, even if you see anything, you don't have any thoughts. Huh? You don't say, huh? 那法师说，在那个时候呢，你看到任何东西的时候 and you say, oh, did you see that? Did you see that? Did you see it? Then what you're seeing is false. Chẳng hạn như cái vị đang bỗng nhiên mở mắt mà thấy xong rồi thầy có thấy không? Thầy có thấy không? Thì người mà có phản ứng như vậy đang còn mê muội. That person is still confused. 所以，当你看到任何东西的时候呢，你会没有任何念头产生的。对 ，if you have a reaction and you say, did you see that? Did you see that? You see how amazing it was? Okay, then you're confused like hell. 那如果你有的话呢，你还是很迷惑的。Cô Hiền Nhã có thắc mắc gì không? Yeah. Đúng. Cái này là cái ngũ ẩm đó, nó nói về cái ngũ ẩm đó, là cái tấm
cái tấm ẩm và là cái hành ẩm đang bị diệt. Ok, thì cái đó là cái trạng thái mà cái người tứ quả là hàng mới thấy được. Nhưng nếu đó là mới bước đầu thôi, mới bước đầu thì chưa có gì hết, trên đời nó còn thấp vậy, có nhiều cái tầng lớp rất. Tôi muốn nói chuyện ngủ ẩm nhiều là tại vì ngay trong ngủ ẩm, trong cái tấm cái hành mà bị diệt đó, có nhiều cái trình độ dễ sợ. Cái ngài A La Hán là cái trình độ thấp nhất ở trong cái tấm hành bị diệt, trình độ thấp nhất. Thành người bắt đầu thấy tí xíu thôi, giống như hẻ đó, thấy được tí xíu thôi, nó tự mình ngon rồi. Chứ còn mà nhiều dễ sợ không thấy nổi. Thì bắt đầu phải là tâm hành diệt thì mới bắt đầu thấy nó. Okay. She asked a good question. He heard of this before, and in particular, there's the portion where it says the mind working stop. Okay. So she says, that's referring to the skandhas. I said, yes, it refers to skandhas after thinking for a while. It refers to the skandha, meaning the thought skandha and the activity skandha. The third and the fourth high-end skandhas. And what you left is the consciousness skandha, and that's the state of the arhats, the fourth-stage arhat. And actually, in this particular state, poor Amy making a face. Actually, even with this state here, it refers to even the fourth-stage arhat reaches that level is only the beginning of the proper view and the proper knowledge. It's not even the Buddha's view and knowledge yet. Okay? But it is only a starting point. And that's all you need to know. 所以他问说，他说他听过这个心醒灭的这个境界，那他问说是不是跟你的想跟行的因 is the skandha is in or yun 运，对，五阴皆空。他说是不是跟你的运停止有皆空的那个境界？法师说对，就是在行跟事的事已经。So that's in the Heart Sutra, the 心经。心经里面 it says 五阴皆空 ，OK， 入境记得吗？那本心经是说观自在菩萨行深般若蜜多照见五蕴皆空，OK， 五蕴。五蕴就是第三蕴跟第四蕴，想跟行蕴都是空的。那是说在这里是说心行灭是这样子。Okay, and that's only the beginning of the knowledge, of the true knowledge of the arhat experiences. Even at this state, it has many levels. But anyway, that's the concept of the arhats, the Hinayana sometimes bring up, but they don't understand they don't realize the depth of this sentence. Thành ra thì những cái người mà thầy người ta dùng những cái chữ mà ngôn ngữ đoàn cái tâm hành diệt đó là thì ta chỉ bắt chước, ta chưa hiểu cái chiều sâu của cái câu này. Cái tâm hành diệt đó, nó rất là sâu, nó có nhiều cái trình độ dễ sợ. Cái người mà cao nhất á, mà bên phía cô mà thấy được á, mới thấy cái trình độ mà thấp nhất mà có thể thấy trong cái tâm hành diệt thôi. Nó khổ sở như vậy đó. Thành ra nó có nhiều trình độ quá đi.
Người ta dùng cái chữ đó, cái tâm hành diệt này, cái cường độ thấp nhất đó, là không xứng đáng mà nói nữa. Anyway, but for the rest of us who more concerned about this, it's known in general as the mind workings have come to an end, meaning that your conscious mind, all the conscious activities have stopped functioning. Okay? 所以法师说，对我们来说呢，就是表示说你的所有的意识都已经停止活动。Any questions? Ai thắc mắc gì khác không? Yes, Vicky. Is that what we are working towards when we cultivate? I hope so. Otherwise, you'll be wasting your time. Câu hỏi là như vậy có phải là cái mà mình cái trạng thái mà chúng con mà cần tu để tiến tới nó, tôi hy vọng như vậy, rồi cuối cùng hy vọng cô cũng ngừng suy nghĩ, chứ không thôi như vậy là chỉ phí thì giờ tới chùa là hoàn toàn phí thì giờ. Otherwise, your objective for your coming to my temple would be a total waste of time. Không, tôi tới chùa của tôi đây là phí thì giờ, hoàn toàn phí của giờ quý vị. 他问说：“这是不是我们在这边修行的目标？”法师说：“对。”他说：“我希望你们是，不然的话，你们来这边就是浪费时间。” Yes, text. Oh, so what happens then? What happens then? You die. Right. You're not looking forward to it? How much longer do you think you have? What's the big deal? Someone is pretty optimistic. Ông hỏi vậy chứ khi mà cái tâm mình nó ngừng lại thì chuyện gì xảy ra? Tôi nói ông chết. Ông lắc đầu nó về thôi, tôi tu làm cái gì? What's the point in cultivating if you get to that point you die, you're dead, right? Tu làm gì, mình tới đó là mình chết thì mình tu làm cái gì? Why would you want to get there, Jasmine? Am I jesting? Let me ask Jasmine if she gets it or not. Why would you want to get to the point where you die? You don't get it? When you get to that point, someone insults you, you don't get offended anymore. Because you're dead already. Who gets offended if someone, if you're dead? See, you have no responses. Is that desirable or not, text, to you? Someone insults you, you don't have any reaction. Nghe cho kỹ nè. Tới cái trạng thái đó, người ta chửi mình hoàn toàn không bị phiền não, mình không giận. Đó là cái chết đó. That's the death I'm referring to. You still breathe, but you don't react to it anymore. Chết này không có nghĩa quý vị ngừng thở. Chết này có nghĩa là người ta mắng mình không bị phiền não. You're still breathing, but you're not afflicted. Mình vẫn thở như thường để mình không bị phiền não thôi. 所以他的问题就是说，我们为什么我们到那边了以后，然后呢，那法师就说你就死去了。那法师的意思就是说，那就代表说，当有人在侮辱你或骂你的时候，你就没有任何的反应。Okay. Similarly, hang on. And by the way, a commercial. Next month on the 11th, we have a Dharma one day where we sit and meditate for one day for 24 hours. And I'm bringing up because Tex was not here this morning. I call it Day of the Dead. I think Danny wants to try it for the heck of it. You join, it's the Day of the Dead. You sit there for 24 hours and you die. You watch yourself die. Okay? And there's a purpose.
because it hurts so much, your legs hurt so much, and you want to give up. And yet, you'd rather die than give up. Okay? That's the meaning of death. Okay? You don't get afflicted, no matter what happens. Okay? And I have 4 people who are going to try it already. Okay. Có 4 người rồi. And the temple will support you. We will put you, we give a room, all of you a room, and we lock you up for 24 hours. You may not get up to go to the restroom. Anyway, anyone wants to sign up today? Có ai muốn tôi? Chan is asking, should he get the medicine Buddha black for himself? Yeah, before you sign up, I will get a rebirth plaque and a 49 day. Just in case. Just in case. Có người đùa với tôi hỏi gì có cần thỉnh bài bì, tôi nói nên thỉnh bài bì 49 ngày với bài bì bản sanh trước khi mà tham gia cái này. Lỡ mình đi luôn vì mình cũng sửa soạn. At least you prepare for it. Any other question? Anh thắc mắc gì khác không? So what's the relationship when you are when you dead you and physically I don't know how to. So with that state, when you die, you physically die, you're gonna have the same state going into your next thing. I think someone is worried about his next life. Let me explain to you. Don't worry, quý vị đừng có lo. When I talk about death, it's only here to offend Tex, our Caucasian friend here. Because Tex is very attached to life. That's why I keep on bringing up death, just to afflict him. And you see now he's so afflicted he has to go to the restroom. I can't take it anymore. Lý do tôi nói chết là tại vì tôi muốn chọc cái ông người Mỹ ngồi nghe đó, ông thích nghe Pháp. Ông mỗi ngày ông lái xe tới là 45 phút, 1 tiếng đồng hồ lái xe tới, từ town lái xe tới. Xong rồi nghe Pháp xong lái xe về thôi, ông chỉ làm chừng nữa thôi. Ông cuối tuần cái gì thích, ông thích tới nghe Pháp vậy thôi. Vâng ạ, mà tôi chọc là ông này ông sợ chết lắm, tôi chọc ông, tôi nói chuyện chết. Để ông phiền não, thiệt sự phiền não nó ông đứng dậy ông đi phòng tắm nghe nó tới. Go ahead and translate. 法师就说他讲的死并不是所谓的那个真的死，他只是讲说你到那个点的到那个境界的时候你就没有烦恼了。What death am I referring to? Cái chết là gì? This is the death of your ego. Cái chết của ngã của mình. 是你的自我死去了。Christi is the ego that is afraid to fail. The ego that's afraid to get injured. Ngã là cái mà nó sợ mình sẽ làm không được. Ngã là cái nó sợ chân mình sẽ bong, mình sẽ bèo chân. Okay? Cái ngã đó nó chết đó, mới ngồi được. That ego has to die. Okay? That's the death we're referring to. It's the ego that's afflicting you right now. Before you even do it, think about it. Before you even try it, you tell yourself, oh, I can't make it. That's the ego, the same ego. Cái ngã này là cái mà trước khi mà quý vị làm á, là mình tự nói nữa, làm không được đâu. Làm không được đâu phải chứ con. Làm không được đâu. Không cách nào làm được hết. That's the same ego. If that guy dies, that's when you're free from afflictions. Thằng ngã đó nó chết đó, mình mới không có phiền não được. How do you get it to die? By learning not to listen to it. Thằng ngã đó muốn nó chết, phải tập giết nó từ từ. Mỗi lần nó than phiền mình làm lơ. Every time it complains, you don't listen to it. It's loudest when it complains. Thằng ngã này khi mà nó than phiền á, nó là nó ồn nhất, nó to tiếng nhất lúc nó than phiền. Thành mình tập khi nó to tiếng như vậy, mình không nghe lời.
That's all you have to do. You have to learn. You condition yourself not to listen to your ego when it complains. 所以法师就说，是每次是你的自我在告诉你说你做不到，在告诉你说你会失败，所以他所谓的这个死是说，当你学着不要去听你的自我。Any questions? Ai thắc mắc gì không? Yes. Mình ngồi một ngày mà mình không có gỡ chân ra, mà lúc mình gỡ chân ra mình gỡ ra được không thầy? The question is, we sit for 24 hours and not unbuckle your legs. Can you unbuckle your legs at the end of 24 hours? You don't want to after 24. Trust me. Tôi nói là ngồi 24 tiếng rồi mà đừng có gỡ chân ra nữa. Đừng bao giờ gỡ chân ra. You should never unbuckle your legs again. 他的问题是说24小时都要盘坐，那我们可不可以在24小时以后解开？那法师就是说，相信我，等你能够盘坐24小时以后，你就不会想要把它解开了。If you ask Janice, Janice is one of the brave participants. She'll be one of the first to quit. And she said, I can't take this anymore. She would stand up. Okay, so the 24 hours is only a watermark. A lot of people will give up before that. You don't have to worry about not unbuckling your legs after 24 hours. Tôi nói cái gì trước, 4 người đó, người nào sẽ bỏ cuộc trước 24 tiếng. I will predict right now, all 4 of them will quit before 24 hours. 法师就说：“你不用担心这么多，我可以预测这4个人在24小時之前就會 You see, I know they fail already. I still want to encourage them. Biết quý vị sẽ làm không được, mà tôi vẫn khuyến khích làm như thế. It takes many trials. Phải làm nhiều lần lắm, không phải làm lần được ngay đâu. It's taken many trials. At least 25. Ước cười. 25. This is my chance right here. It seems like what you just do is trying to excite the ego so that the ego kind of, stand at the stage, try to prove that you can do the 24 hours. Does it work by exciting the ego? Why does it take many trials? Because you don't recognize how your ego works yet to make you quit. Quý vị biết tại sao mình cần làm nhiều lần? Tại vì không nhận ra được cái thằng ngã nó làm những cái thuật của nó để làm mình bỏ cuộc. Thành ra lần đầu sẽ bị thua nó. The first time you fail because you don't recognize its tricks. Second time you try a new trick. Lần thứ nhì sẽ thất bại lần nữa. Second time you fail again because you try a new trick. And third time another trick. After 25 times you see a pattern. 25 lần thất bại rồi quý vị mới thấy được cái cách thằng ngã nó làm việc ra sao. 法师说这要花很多次的这个失败，那他说为什么要有这么多次呢？那法师就说至少我跟你们讲至少20几次。那法师说为什么呢？因为你慢慢就会发现你自我的这个的形式。Cô Hiền Nhã muốn tham gia hả? I asked when Hiền Nhã would you like to participate? Will be the fifth person? No, I have a question. Câu hỏi đi. Of course, she's busy working in the temple, Quý vị thông cảm giùm, sư cô phải làm việc. Ngày đó sư cô bận rộn lắm. Phải đi lên đài TV, thâu bên TV nữa. Tôi nghĩ là giúp cho câu hỏi này rất nhiều người bị kẹt trong đó có con. Chẳng mà thấy tôi nói là cái thằng ngạ mà nó nói đừng làm được đâu. Tôi thấy giải thích cho chúng con biết là thằng ngạ đó là thức từ mấy, thức từ 6, từ 7 là thức từ sáng. Thứ bảy. It's a fun consciousness. Mình dùng cái gì để là cái nào để chỉ người thằng ngạ đó. Là ý thức hay là cái tâm nào trong bản thức. Học duy thức học cũng thấy không biết ngạ là thức thứ bảy nè.
Xong con muốn cho thầy giảng tất cả thì không phải là cho con nữa, mà con nghĩ là rất là nhiều người đang nghe. So the question is, how do I put a rein? Do I rein in the seventh consciousness? How do you rein in your ego? How do you what? You control your ego. Rein meaning the horse rein. 那他就问说，那你要怎么样去控制你的那个自我？对，How? It's the one it keeps on talking you out of it, Olivia. Your ego is the one that you always have a differing opinion. He says, no, it's not going to work. No, it's too dangerous. No. And sometimes say, yes. Yes, let's go see a movie. Yes, let's fall in love. So it's all over. You cannot tell where it comes from. Cái vị thầy nó thấy nó từ đâu tới. Nhiều khi nó không đừng có nên làm. Nhiều khi nó nói được nên làm. Bởi vì thầy thấy đừng nó làm từ đâu hết. Biết nó từ đâu đến hết. Sao mình khống chế nó bây giờ? I don't know. If I knew, you think I'd be here? Thì thế, tôi cười. Nếu mà tôi biết tôi ngồi đây làm gì? I'd be bottling of water. Bottling and selling. Tôi biết là tôi bán vé nha. Remember, the Dharma is free because I don't get it yet. Have I got it? It's not going to be free. Trust me. Khi mà tôi biết rồi, sức mấy mà tôi cho miễn phí được nữa. Mấy cái bí mật đâu có miễn phí được. All the secrets cannot be free. So, since I don't know, you have to find out for yourself. Tôi đâu biết, thành cái phải tự khám phá nó. How do I get to do? How do you discover how to control your ego? Làm sao mình khống chế được cái ngã mình bây giờ? 你们怎么知道怎么去控制你的自我呢？ Close. Very good. Getting close. 他说像上个星期讲的，要开始舍。Now, if you keep the same kind of reasoning with the instructions on the stretching exercises, I'd be happy. Làm sao? Ông ước nói là mình ngồi đó, mình đau chân mình xả, mình cố gắng mình xả, cái gì mình ngồi mình chịu đựng cái đau chân. Okay? Nó gần đúng rồi. Cố gắng tiếp. Có ai có ý kiến nào khác? Anyone else? Text. 法师说很接近，他讲得很接近。Very good. He says in Vietnamese. The Vietnamese get it. I don't know why the Caucasians don't still get it. He says that you have to do it, you have to try, and you fail. When you fail, you become more humble. This guy is pretty subtle. You notice the subtlety? The ego is that I'm better. When you fail, you're not as good as you think you are. So the ego is diminished. Very good, very subtle, very good. You get that text or not? It's kind of profound for you Caucasians. No, it isn't? Okay. 他说 There is a method. Yes. It is intentionality, which is you carry out an intention no matter what, whether you succeed or fail, whether the results are good or... What's intentionality? Be precise. People don't understand what you mean. Well, they probably won't understand. You cannot imitate me. When you explain things, text, it has to be clear. From your perspective, it has to damn be clear because it shows that you understand. Okay, you take a task or a course of action, something that you're going to do, and you proceed with it no matter what happens.
Mm-hmm. And you keep proceeding with it until it comes to the end. Mm-hmm. And that's what intentionality is. That's what I call no quitting. I don't use big words like you. You call no quitting. That's right. It's no quitting. Okay. So it's nothing new. Okay, next. That's very good, by the way. That's very good. It's part of that as well. You see that? Oh. You get it or not? See. You're taking my Vajra Sutra lecture notes. You don't get it. How the heck I'm going to be able to translate? Okay. I'm complaining. I'm giving her a hard time. Ông nói chữ một cái chữ là intentionality là cái chữ nó nặng nề lắm. Ông nói là mình đặt một cái mục tiêu, xong mình nhất định mình tới, mình không có bỏ cuộc. Tôi nói cái đó là cái dùng từ chữ không có chữ nặng, như tôi dùng chữ không bỏ cuộc thôi. Okay. Meaning no quitter, no quitting. Okay, and that's why people who quit, I beat on them. Những người mà bỏ cuộc tôi đánh. Go ahead and translate. 对，就是他们刚两个人讲，第一个讲的就是说，当你试着，但是你失败的时候呢，你的自我就会发现会变得比较谦虚，因为你发现自己没有那么好，所以你的自我就会减少。那另外一个 text 说的是说，不要放弃。就是你一直不放弃。Very good. Very good. See, you begin to get it. That's very good. Do you get it, Kim Điền? Yes. Chừng nào mình biết thằng ngã? The question, how do you recognize your ego? Within 5 minutes of sitting. Huh? 他的问题是说，那你怎么知道发现你自己的自我呢？ How do you recognize your ego, Vicky? How do you recognize your ego? That's the question. How do you recognize your ego? Sao mình nhận ra ngã mình bây giờ? Danny, how do you recognize your ego? You can't? You can't? You don't? Oh, how embarrassing. I thought you're special. You can recognize your ego. Who can recognize your ego? Raise your hands. 老师问说，你可以 Okay, 找到你的自 please tell us, 你可以 share with us your secret. Làm sao nhận được ngã mình? Okay, attaches to the body. Excellent. Very good. Chấp cái thân. Còn gì nữa không? 他说 He wants to indulge himself. Not of you, huh? You don't have that problem. Only her problem. Cái bà này có vấn đề nặng nề lắm. She attaches her body and she wants to indulge herself. What else do you have? A problem do you have? Dám giơ tay thầy đeo xấu luôn đó. 他说 For a brave soul. 你的自我非常执着于你的身体，而且很想 Okay, 要 let's give others a chance. Okay. 沉溺 Mình cho 于 phép mình đừng attack. Okay. What else? How else can you recognize it? Let's help Danny out here. Danny is confused. After a week at cultivation up north, he comes back. We ask him about the ego. We think that after weeks of cultivation, he would have been enlightened and then tell us about the ego and how to certify to prajna and real mark. And so we ask him, how you recognize your ego? He says, no. So I thought, well, this is impressive. He might have been enlightened already. Cái ông này ông đi tu, bỏ chùa mình đi tu có tung luôn. Trở về lại mình tưởng đâu là ông sẽ giác ngộ đó chứ. Mình mới hỏi, ông nhận cái ngã ông là sao? Nó không, tôi không nhận cái rừng ngã. Tôi nói, vậy ông chắc là rõ ràng là giác ngộ tới nơi rồi. Yes, how do you recognize your ego? Yeah, the engineering from the engineering perspective. Okay,
Anything I want, anything I don't want. Okay, it's ego. Về cái phương diện của người kỹ sư, người ta nói là cái gì mà tôi muốn, những cái gì mà tôi không muốn đều là ngã của tôi hết. Okay, anyone else? 他说任何他想 Danny, 要 have you 及不 remembered 想要 yet? 的事。 Have you remembered your ego yet? Remember? Yes. Kim Điền. So Kim Điền says, if according to engineering perspective, anything you want and anything you don't want is your ego. So therefore, everything is your ego. Danny, you remember now? Everything is your ego. You cannot tell me you lost. You don't remember. Your not remembering is your ego. You get it? Tôi chọc ông này là ông nói mà ông không nhớ, cái ông không nhớ đó là cái ngã luôn nè. Đúng, Kim Điền rất là đúng. Tiếp tục biên nốt cho con, giỏi lắm. Được. Tell me what is not your ego. Tôi nói ngược lại, hỏi ngược lại với em tức. Cái gì không phải là ngã, cái gì nói tôi coi. Xả cũng là ngã luôn. She says, letting go. I said, that's ego too. 所以法师说，全部都是你的自我，包括舍都是。对，舍也是你的自我。She says, she wants a clarification. Says when you are what is it? Tự ái là gì? When you're offended. That is the ego that's offended. What about you let go? Is that selfless? Okay. Con lâu mới là vô ngã. I said, if you offended, yes, your ego. If you let go, that the anger, is it selfless? Isn't you so far away from being selfless? tưởng tượng không? 所以他说，当你觉得被冒犯的时候呢，是你的自我。那当你放下的时候呢，是不是就没有自我？法师就说还离得很远。rất quan trọng. Oh, by the way, people request will we post these Sutra lecture files on site, on the website as quickly as possible because they're looking forward to. Okay. Anyway, let's make sure they're recorded. Yes. Any other question? 入境怎么样？老师，我觉得这样子的那个事法，是不是那个自我在作祟？那个好高骛远，急功好进，也是贪之意，是不是这样子？急功好进，就是要想快一点，达到正果。好进急功好进。那么好高骛远就是没有那个顺序来一步登天的意思。对，是不是这个也是自我在作祟？对，都是自我在作怪，作怪，对。Ask question in Chinese. She says a lot of things the ego, but in particular in her case, is that 急功 hurry up and 什么进？一步登天，急功好利，好进，就是要想很快就能够对。She's very good. This is a sickness of modern day people, modern age people. And this is the modern day people's problem. 还有一步想登天。对，the same exact thing. This is modern day people's problem.
They're in such a hurry, Olivia, right? I say, hurry up, can you speed up your Dharma, your Sutra lecture, because I need to finish my binding of the recitation book. She sits there and says, I don't like this. They're forcing me to sit here. I hate it. I need to finish my work. Okay? And what she says is accurate. This is a sickness because we are in such a hurry to complete it. Am I correct, Olivia? You sit there and say, oh my God, I can't stand this. How much longer now? 40 more minutes. Oh my God. I have work to do. I can't wait for this. Okay? Cái bình của cái người thế gian bây giờ, cái thế gian hiện đại bây giờ là ai cũng gấp rút dễ sợ lắm. Phải làm cho xong câu chuyện. Bắt đầu một câu chuyện vậy phải lập tức làm cho nó xong. Mình không thể nào đợi đến khi mà nó xong được nữa. Anyone have that problem? You start something, you want to finish it. You can't wait to finish it. Am I correct? Bắt đầu làm chuyện gì là làm một cái gì một cái là muốn làm cho xong ngay lập tức. You cannot wait for it to be completed. Raise your hands, Janice. Raise your hands, Jasmine. Okay? Anyone else is disagrees with me? Huh? Danny? No, he disagrees. Danny is beyond it already. Yeah. He's after a week at the retreat up north. The man is enlightened already. He doesn't have the same problem we mortals have. Translate. Very perceptive. Ruching's very perceptive. This is the sickness. You guys don't pay attention. Very sensitive people. People who are about to die, and that's when they realize that. I mean, making fun of people who hang on to dear life. 法师就说这就是一般现代人的通病，就是他们非常的赶，就是什么事情都赶着赶快做完这样子。Yes. Two questions. When you are in samadhi. It's funny that I don't impose a one hard question anymore for some reason. I've been so lax nowadays. Because this gentleman used to ask very hard questions. Yes, go on. When you are in samadhi, does your ego acting or during that short time the ego is not acting? Which samadhi? Whatever you want, when I cross the legs and somehow I don't know what's going on anymore. During that time, is my ego get suspended, not acting, or is still acting under? Good question. And that's only one hard question today. Okay? It's a good question, that's why I will answer you. Cái câu hỏi này rất là hay. 所以他的问题是说 I like the question. 你在定中的时候，你的自我是不是就暂时停止了？ Câu hỏi rất là hay. Câu hỏi là khi mà trong định đó, thì cái ngã mình, cái chuyện gì xảy ra trong ngã mình. And this is precisely why we need to cultivate samadhi. Câu hỏi rất hay tại vì cái trả lời này cho quý vị thấy cái tầm quan trọng của cái tu cái định lực. Quý vị không tu, quý vị thoát ngã không được. This is the answer to her question earlier. How do I get rid of the ego? Okay? How do I control it? Through samadhi development. Muốn chế ngự được ngã của mình, quý vị phải phát triển định lực. Đó là cách duy nhất, có một cách thôi. It's the only one way, Olivia. If you want to control your ego, you have to develop samadhi power. That's the only way. Cách duy nhất. No other ways. 所以法师说，当你如果想要控制你的自我的话，唯一的就是要训练自己入定，
这是唯一可以控制它的方法。 Hiểu chưa? Phải cần phát triển định lực mới chế người nó được. Không nói được. You cannot talk your way out of it. Không thể nào mà lý luận với nó được. Yeah. To have samadhi power. Alright? So the question goes back to what happens to it. Okay, that's why the question I asked him immediately, which samadhi power are you referring to? He looked out, he asked a very good question. Okay. From zero samadhi, clearly we helpless, aren't we? Nếu quý vị không có định lực như zero định lực thì rõ ràng nhưng mình không cách nào mà mình hoàn toàn là bỏ tay, đúng không? So if you understand that, you need to have some compassion for people who have lower samadhi than you. Thành quý vị tu phải thấy, đầu tiên quý vị thấy được mình thoát được, mình có một tí định lực, mình được một tí giải thoát, quý vị thấy được, thì biết phát triển cái lòng thương hại, lòng từ bi cho người thấp hơn mình. Tại cái người thấp hơn, trình độ hơn mình thì họ không thể nào khống chế được hưng ngã của họ. Hưng ngã của họ nó tác quái cũng chịu thôi, không làm gì được hết. When the ego misbehaves, there's nothing you can do. 所以法师就说，当你这个，比如说你没有定的时候呢，那你当然就不用说了，是没有办法控制的。所以我们要对这些比较浅，就是比较没有办法控制的人，要有慈悲心。 Cô Hiền nhà, ngày hôm qua cô hỏi trên xe trên đường về đó, cô hỏi tôi cái câu mà cái cô sư, cái cô bạn của cô mà tu mà tới cảnh giới thì nói diễn tả lại đi nghe, để hỏi câu hỏi đó lại. So on the way back yesterday from our Dharma assembly, on the way back 3 p.m. we got stuck in the traffic. So this venerable Hiền Nhã asked me a question. Her colleague called her up and talked to her and asked her. She would meditate and then she would go into the state. Maybe you can ask Danny about this. I'm sure Danny has the answer. Danny is a very advanced cultivator. Where everything is very calm, her breathing stopped even, and she could remain that way for a long, long time. Her question is that the fifth samadhi, the không vô biên sự, the station of limitless emptiness. Does anyone know? Ai trả lời được không? 他的问题是说，当他修行的时候，到一个境界，就是呼吸停止，然后非常非常的宁静。那请问那个是不是？Can stay very long, long time. 而且非常非常的长时间在那个境界里面。What is it? The question is that the 空无边处 it's a fifth samadhi. Okay. 对空无是不是空无边处 ？Which is the fifth samadhi. 是就是五极无定。Okay. Anyone know? 有没有人知道？ai biết không? Anyone knows? Everyone shaking their heads. No one knows? How about our Danny friend in the back? Does Danny friend know? Huh? Do you know?
No, it isn't. Cái đó không phải là ngủ định. It isn't. 法师说不是。 What is it then? Cái đó là cái gì? 那是什么呢？ It is the ego imagining things. Cái đó là ngã đang tưởng tượng. 那是的自我在想象。 Tưởng tượng là mình ngon lành lắm. Ngã, the self, the ego says, I gotta, this state is so special. It must be. Ngồi tưởng tượng, mình ngon lắm. Đó là ngã thôi. It's only the ego functioning. So what does it tell you? Very low level samadhi. Ngã nó còn ngồi tưởng tượng, nó cái trình độ định nó thấp không thể tưởng. I'm sorry, I just insulted someone today. Đừng có nhắc lại lời đó nha. Please don't repeat my words. Tell him it's from the Hở Sang we heard. Yeah. Nói là cái lời đó là lời của Hòa Thượng, ngày hôm qua mình nghe nữa. Vậy tôi nói mà ai mà tin. If I say, who's going to believe me? But it doesn't ring a bell. I must be so special. Nghe ngã nói không? Tôi đặc biệt dễ sợ không? Tôi được ngủ định rồi. Please. Any question? Yes, Vicky. Well, so if someone was truly in a state like that, yeah, stop breathing, do you mean then that they would not even be looking at that because they would already be in true emptiness? They wouldn't be counting, oh gosh, I stopped breathing here, and that wouldn't even be part of their interest to think about. No, not necessarily. It's just that I haven't met her. I don't know her that well, but the mindset, because what you have to realize that these people, when they cultivate by themselves, they have no clues. Tôi không phải tôi chỉ trích mà tôi nói tại tôi chưa bao giờ gặp cái cô đó hết, tôi chưa bao giờ nói chuyện hết. Để tôi nói cái vị nghe câu chuyện này để nêu ra cái một cái ví dụ điển hình của những người mà tu đó, ta không biết cái đường ta đang ở đâu ấy, không biết đường mò luôn nữa. Thành ra những cảnh giới họ gặp, họ không thể nào, họ không có cái trình độ mà thấy được cái cảnh giới mình nó ở chỗ nào, không cách nào thấy được. My point is that my point to you, to all of you, is that when you cultivate by yourself without the aid of a good knowing advisor, you have no way of knowing where you are. 所以法师就说，的重点是在讲说，当你自己修行的时候，你会觉得说，你到了某一个境界，然后你就会有那个想法，就是说，你可能是在什么程度。那法师就说，当你们自己修行没有善知识的时候，你是完全不晓得自己是在什么样的地方的。That's right. And you imagine things. When you hear, you read more stuff, you hear people talking, you imagine yourself is so special. Rồi khi mình nghe đọc sách thêm, đọc càng nhiều sách, mình nghe ta kể chuyện lại, okay? Thì mình tưởng tượng ra mình tới những cảnh giới như vậy thôi. Chứ không cách nào mình biết được. You cannot know, you cannot tell. 所以你 Not 会。 you. 所以你听读了很多东西，你会很自然而然的觉得说自己修到某些境界这样子，然后你就会自己想象你修到某些境界。Yes. I was wondering, is that possibly because, like, a lot of our experience is below the surface of our conscious awareness? So maybe what we're working on is completely, we're not even aware of what's happening. Yeah, part of that. But the other part is you're ignorant. It's that simple. You're stupid. You don't know where you are. What do you expect? It's beyond you. Why do you use so many words? It's beyond you.
Sự thật là cái trình độ quý vị thấp quá nên quý vị đâu có thấy nổi. Nói dông dài làm gì? Mình mê muội sao mình thấy được? What do I teach you? Tôi dạy quý vị cái gì? Humble. You're confused. Here's what the teacher does for you. Nói quý vị nghe này. The last point on the slide. Okay? The teacher, Buddha stands for good knowing advisor. He is the most trustworthy and good knowing advisor you can find. Cái tấm cuối cùng là Đức Phật. Phải dùng cái ngôn ngữ để mà dạy. Đức Phật nó tượng trưng cho cái người thiền tri thức. Đức Phật là cái người thầy mà giỏi nhất quý vị có thể có được. That's why I urge you to try to go to the Pure Land where you find the best teacher there is possible. Bởi chúng tôi khuyên quý vị cố gắng mà vãng sanh càng sớm càng tốt. Tại qua bên kia thì có được người thầy mà giỏi nhất quý vị có thể có được là ông Phật. Ai gì là Phật, không ai giỏi hơn ông hết đó. Qua đó mà học. You shouldn't be wasting your time with me. Học tôi làm cái gì? Phí thời giờ quý vị. You're wasting your time, frankly. If I had a choice between me and Amitabha Buddha, I wouldn't hesitate myself, of course. Tôi mà chọn giữa tôi với A Di Đà, đương nhiên tôi chọn tôi rồi. Tôi nghĩ là A Di Đà rồi. I mean Amitabha, of course, right? You all know, you all heard that, right? The master is confused. That's why he chooses himself. 所以说，法师就是说，这就讲到我们最后的一个重点，就是当你越修行的时候，你就要越谦虚。那佛呢，是用语言来教众生，让带领众生去修行。It's just like the Caucasian has a saying, like you cannot see yourself standing on a mountain. Am I correct? Something like that. Text. What is the proper quote again? You young man. The man who stands on the mountain cannot see the mountain. Okay? You're in the midst of confusion. How can you see where you are? You can't. Mình đang mê muội sao mình thấy được mình đang ở đâu? Quý vị đâu phải cái bản tính quý vị nó còn mê muội sao mà thấy được? You're confused. You can translate this. Amy, I'm looking at you. You're confused. Therefore, you cannot see where you are. 法师就说，因为你们都还迷惑，所以你们不知道你们自己在哪里，没有办法看见自己在哪里。So each samadhi level enables you see a little bit clearer. Mỗi cái trình độ định lực nó càng ngày nó càng cao thêm á, thì nó giúp quý vị thấy được rõ hơn một tí thôi. Doesn't say, it's not saying you can see yourself. Không có nghĩa quý vị có thể tự thấy được. You cannot see yourself. 所以每一个定的阶层让你都可以看到多一点，但是你没有办法完全看到。看到自己。看到自己。That's the important distinction. You can see clearer outside, but you still cannot see yourself. It's much easier to look outside. Mình nhìn ra nó dễ hơn nhìn vào trong mình thấy được. Nhìn ra ngoài nó dễ thấy hơn nhìn vào trong không thấy được cái gì hết. When you look inside, you can't see anything. You look outside, you see plenty of things. Am I correct, Jasmine? You look outside, you're always right, aren't you? You say, she's wrong, I'm right. That's looking outside. You only see people's mistakes. You don't see your mistake. You cannot see your mistake. And you pride yourself on seeing other people's mistakes. Mình nhìn ra ngoài, mình dễ thấy cái lỗi lầm người ta lắm. Mình chê bai, cái người nó dở, sợ ông thầy nó dở, nói pháp mà vô duyên là sáng nói trật lứt tùm la. See, I was saying that, doing that earlier. I know exactly what I was doing. Okay? Because when you look inside, tại mình nhìn vào trong mình không thấy mình được. Mình nhìn ra ngoài dễ hơn, mình chê với ông thầy khác dễ hơn. Much easier to criticize other Dharma masters than criticize myself. I can't see myself. That's the nature of ignorance. Cái đó là cái vô minh.
So far so good. So you have to keep on increasing samadhi power. Phải tiếp tục tu cái định lực. Is it clear? This is why the Buddha says, leading living beings to contemplate. See, the Vajra Sutra is very profound. I used to gloss over these things because I knew you weren't interested. Cái kinh này tôi giảng nó cặn kẽ lắm, tại vì lúc trước mấy cái phần này tôi cứ lướt qua thôi, tại tôi biết quý vị không muốn nghe. Now I'm running out of things to talk about. Bây giờ hết chuyện này mà nói rồi, phải nói cái việc cặn kẽ hơn một tí. Okay? Leading people to contemplate. What does it mean? 所以是说，这个带领众生去想。Như trước nói lướt thôi, bây giờ không nói lướt nữa, phải nói cái việc, bây giờ nói là cái chữ đó là hướng dẫn chúng sanh để mà quán. Nghĩa là gì? Carol, what does it mean? He's been hiding now, behind all the girls. Okay. What does it mean? It means what I just said. You need to develop samadhi power. Samadhi power is contemplative power. Cái quán là cái định lực của mình. Contemplation is refers to your samadhi power. Okay? 所以法师说那个观呢，意思就是说你必须要加强你的定，它就是你的等于你的定力。So you go, you keep on increasing samadhi power, and this is precisely the Buddha, the teachers are doing for you. Đây là cái việc của người thầy, của quý vị làm cho quý vị. Là khuyến khích quý vị phát triển, giúp quý vị phát triển định lực để quý vị mới thấy được. The good know advisors' true objective is to help you develop samadhi power so that you can see for yourself. 所以善知识的这种目的是帮助你增强你的定力，所以最后你可以自己看到。Cái thiền tri thức á, việc của thiền tri thức làm là giúp một chuyện thôi, là giúp quý vị phát triển cái định lực để mà thấy được. Okay? Because when you reach, you keep on developing samadhi power from 0 to 1 to 2 and 3 and so on. Quý vị phát triển định lực từ không định lực tới 1, 2, 3, 4. When you reach the 7th samadhi, khi quý vị tới để thất định, then something wonderful happens. Để thất định có một cái chuyện nó xảy ra. Your ego stops functioning when you are in samadhi. Becomes suspended. 所以法师说，当你一直进步到七定的时候，那有一个很好的事情发生，就是你的自我呢就停止。当你入定的时候，thành ra cái chuyện tuyệt vời khi quý vị, bởi vậy quý vị người thiền tri thức quý vị sẽ đang dạy quý vị để mà phát triển định lực. Tại sao? Tại càng ngày nó càng lên á, thì quý vị tới từ không định, nhất định, sơ thiền, nhị thiền nào, cho tới lúc quý vị tới để thất định á, thì một chuyện tuyệt vời nó xảy ra là cái ngã của quý vị đó, nó ngừng hoạt động. Okay? Does it answer your question, Mr. Ước? You're welcome. Yes. No, I said only one hard question a day. Ngày câu hỏi được một ngày, có một hỏi khó một ngày thôi. You have to wait till next weekend. You have to come back. Huh? No, after the hard question, everything is hard. Because I have no more strength to answer any question from you left. You have to. So for you, those of you online, you have to tune in next weekend for the next hard question. Okay. Nó hỏi thêm câu, tôi nói đâu hỏi được, hỏi ngày một lần mà hỏi câu khó, tôi nói câu này dễ lắm, không có sau một câu hỏi khó rồi, không có câu nào dễ nữa hết rồi. Mang tiếng này. Yes, Thomas.
Câu hỏi là vẫn không còn thắc mắc là phải ngã, không có ngã mới thấy được, không có ngã sao thấy? Is that true? You must see through your ego. Mình phải cần nhìn, phải cần ngã mới thấy được hả? Hả? 所以他说，因为他这边讲说，你还是要自己看到，所以这个实相。那法师说，那他说这个看就是用自我来看，那这样子听起来好像是有一点It's a long process. You go to seven samadhi. That's when your ego stops. That's when you become adorable, not as repulsive. Below seventh, you guys are ugly. Okay. Nói cái gì một cách quý vị đừng có buồn nghe chứ, đừng buồn là thầy nghe, đừng để buồn mấy chuyện này nha. Thầy nói cho rõ mấy người mình quý vị để ý tới ở dưới đề thất định đó, thì quý vị gớm dễ sợ. Just what repulsive me repulsive. Can you repeat that please? You're repulsive when you're underneath seventh because your ego is so strong. Dưới thất định đó, cái ngã bị nó lớn dễ sợ lắm. There's no way to get to you. Dưới để thất định đó, ngã nó tung hành, nó ngang dọc, mình chịu không làm gì được hết. Nói là me, you're wrong, I'm right. Cái người nhất, especially young people nowadays. People, what I mean by young people, anyone below 60. No, 56, thank you. 55. Anyone below 55. That's the young people. Below that age, your ego is so strong, it's hopeless. No matter what we tell you, say, no, you're wrong. I don't believe you. Yeah, you're wrong, I'm right. You're wrong, I'm right. You're wrong, I'm right. I'm so sure I'm right. For some people, they're so sure of themselves. I've been going to school. I spend money paying my tuition and fees. I owe even the government money for my education loans. I cannot possibly be wrong. Okay, so my point is that until you reach seven samadhi, your ego is very, very strong. After seven, that's when your ego begins to be in check. Sau để thất định rồi, ngã nó bắt đầu. 所以法师说，当你到这个七定的时候呢，那就是你的自我才比较安定。在之前呢，你的自我都非常非常的强。Very good. You know what I'm talking about, Amy? Ugliness, repulsion. Yeah. Repulsive people. You know what I'm talking about? They say fool themselves. They're so ugly. They say, I don't like this. I think it's yeah, it's repulsive. Repulsion, okay? And this is why no matter what you tell them, I say, no, I don't believe you. You say whatever you want, I don't believe you. Thành ra mấy cái người mà trình độ nó thấp đó, mình nói gì nó không tin. You know what I'm talking about? No, the master says what he wants. We just do our own things. Tôi nghe cái chuyện này, nghe nói như cái chuyện đó là ông thầy cứ nói kệ để ông nói vậy ông nói đi, còn mình cứ làm chuyện mình đi. In other words, the master is wrong, I am right. Sounds familiar? Nghe quen thuộc không? Thầy nói kệ thầy nói đi, còn mình cứ làm chuyện mình thôi. Có nghĩa là sao? Thầy sai mình đúng. Hà Lan, you agree with that? Absolutely. Ami tổ phổ. I hope you obtain rebirth soon. Find a better teacher. Kiếm thầy giỏi hơn. Okay. So, leading,
going back to the slide 16, leading living beings to contemplate, it really means that telling you that you need to work on your kung fu. We need to do something about it. You cannot talk about it. You have to do something. Contemplation here means do.所以在最后这样说，他带领众生来观的意思就是说，你必须要行动、修行、实行。Cái phần cái tấm 16 này, cái phần thứ nhì sắp hết xong rồi, tại hết giờ nữa rồi đó. Là dẫn chúng sanh để mà tới quán. Cái quán này là cái này không phải là để mà nói, cái quán là phải làm, phải xếp bằng. You have to cross your legs. Okay? By the way, okay, what I observed from my Dharma assembly, tôi tới cái pháp hội tôi mới thấy cái sự khác biệt mà quý vị không có để ý. You don't pay attention to this. This is my luck when I first started. Bởi vì cái phước tôi nó khác phước quý vị đó. Khi mà tôi bắt đầu học pháp á, tôi học ngài Tiến Hóa đó. When I first started to learn about Buddhism, I learned from Master Hsuan Hoa. Okay? And he taught only did one thing. Ngài làm có một chuyện thôi. You know what he does? That's different for all the other teachers. Biết Ngài làm gì mà khác những người thầy khác không? Ngài hiền nhã khác chỗ nào biết không? Ngày hôm qua thấy khác. Cái đằng đó với khác, đằng chùa mình chỗ nào? Thấy khác chỗ nào không? Không thấy khác luôn. Khác chỗ nào? Một câu thôi. Khác chỗ nào? Khác một cái rất quan trọng. Khác cái gì? He says, I asked Venerable Hiền Nhã, you went there with me and you listened to watched the whole Dharma assembly for 5-6 hours. What have you observed? What's the difference? He said, yeah, that's lots of difference. He said, what's the thing that stands out for you? She says, I disagree with his lecture. Yeah, she's the one who says the lecture is so good, so excellent. She's saying many things I didn't get before. Now it's not. She disagrees. Yes. Lana was there too. Ask for money. Đòi tiền. Nothing wrong with that, honey. No, Master. One never ask for money. Đòi tiền, moi tiền người ta. Tôi nói, đâu sao, moi tiền không sao hết. I don't have a problem with that. I disagree with her. What's the difference? 所以法师问说，他说我们这边跟外面那个机会有什么差别呢？ Cái pháp Ngài Tiến Hóa là chỉ chúng ta cách làm. What I love about Master Hsuan Hua's Dharma is that he tells us how to do it. 法师说他喜欢宣化上人所教的，就是说教我们如何实行。He doesn't say, Jasmine, I want you to get rid of your ugly ego. He says, cross your legs. You understand the difference? If I say, get rid of your ego, he say, how? Should be the question. Master Hsuan never says that. It says, yeah, you should get rid of ego. Cross your legs. Eventually you get rid of your ego. Tiến Hóa ông dạy hay lắm. Nó là mày xếp bằng đi. Rồi khúc sau mới nói mình bỏ cái ngã. You see, he's not that obvious the way I am because I'm kind of brutal. Tôi hơi cộc một tí. Tôi nói là xếp bằng để mình gạt cái ngã. Còn Tiến Hóa ông dặn là mày xếp bằng trước. Từ sau khoảng chừng 10 năm sau, 10 cuốn sách sau ông mới nói mày nên bỏ cái ngã mày. Tôi phải để hai cái với nhau lại. You see, I shorten the 10 years for you. I say, cross your legs, get rid of your ego. You see, you have to read 10 more books to get to it. Okay? Thấy khác biệt không? Ai cũng nói hết. Everyone, all Dharma lecturers tells Texas, get rid of your ugly ego. We all agree, don't we? The ego is ugly. But how are you going to get rid of it?
Ai cũng biết mình phải cần bỏ ngã hết á. Làm sao chứ? Everyone knows that you're supposed to recite the Buddha's name. Ai cũng biết mình nên niệm Phật hết á, để mà vãng sanh hết. Everyone says you should recite the Buddha's name to attain rebirth. How are you supposed to recite the Buddha's name? Đúng không? Ai cũng biểu mình niệm Phật, mà có ai nói mình làm sao niệm Phật, làm cách nào không? And that's the difference. Leading living beings to contemplate. Cái tâm nó dễ sợ. Hướng dẫn chúng sanh để mà có nghĩa là sao? They have to tell you what to do. We have to guide you what to do. Cái người thiền tri thức á, phải hướng dẫn cái vị cách làm, chứ không phải cho cái vị tri kiến đâu, tri thức đâu. The good no advisor is not supposed to give you knowledge for the sake of knowledge. He's supposed to help you know what you're supposed to do. Cái người thầy á, bổn phận người thầy á, không phải là để dạy cái việc cái tri thức, mà phải dạy cái việc cần làm cái gì. You have to come here and stay with me for the first 3 months, and you die. I watch you die. Rồi thầy nói sao? Con tới đây ở với thầy 3 tháng đi, để thầy qua con chết. 所以法师说，这善知识像修华圣人，就是教我们如何实行，而不是因为大部分都是在教你们如何，都在说你们要减少你们的这个自我，但是都没有办法，都没有告诉你要怎么做。那我们呢，就是跟你说你要盘坐。You see the order of things, nghe thấy cái thứ tự, cái cách dạy không? We have to tell you what to do first. If you do it, we then explain to you why. Người thầy vậy đó, bắt quý vị làm cái đã, mới chịu khó làm á, mới giảng như nghĩa tại sao phải làm như vậy. If you refuse to do it, why should we tell you why you should be doing it? Hả? Nếu chúng tôi nói cái việc làm mà cái việc không làm, tại sao chúng tôi giảng nghị cái việc cần, tại sao phải làm cái gì? You have to earn your explanation. Phải xứng đáng mới được giảng, đừng có tưởng. Just because it's free doesn't mean it's free. Đừng có tưởng miễn phí là thiệt sự là miễn phí đó. 所以说，我们告诉你要怎么做，你要先做到了，我们才会解释给你听，说为什么是这个样子的。So there's a certain young man, is it young or old? Wow, sort of. No man's land. Yeah. Young man who has been coming to my lecture for a few years now. I keep on making fun and I call him stupid all the time. And now I stopped calling him because I finally said he's no longer stupid. Stupid questions. Anyway, yes, text. So, in relation to what you're talking about, the idea that a lot of people have in America is that you don't do anything unless you understand why. Yeah, just the exact opposite. Thank you for pointing it out. Kind of a pretty spiritual way of doing it. So basically you say, trust me. I trust myself first. So the teacher has to make sure that I trust him. Okay? I have reason to trust him. Make sure that I must agree with him before I do it. You see, that's the fallacy of stupidity. If you agree with the teacher, then the teacher is just as stupid as you are. Right? You confuse yourself. And you must agree with the teacher before you do it. Are you kidding me? Cái ông nào cũng nói hay. Thank you, text for the very good thing. Cái người Tây Phương, người ta nói rằng là nhất là trong cái vấn đề tâm linh, người ta nói là mình không nên làm trừ khi mình hiểu rõ ràng mình mới làm. Ok? Thì tôi nói như vậy là rõ ràng nó đi ngược lại cái sự phát triển trí huệ. Tại vì nếu như quý vị phải đồng ý với ông thầy quý vị mới làm á, thì có nghĩa là ông thầy quý vị là vô minh với nhau.
dốt với nhau, cùng một loại với nhau hết. Cái lời ông thầy ông thấy nhiều hơn quý vị không thấy được, bởi vì quý vị mới không đồng ý với ông thầy. Còn nếu ông thầy mà chỉ cần nói cho quý vị hiểu được thì ông thầy đâu có việc mà làm nữa đâu. If you get everything, if you understand everything the master says, then the master, you don't need your master. Are you kidding me? Nếu mà tất cả những lời ông thầy giảng quý vị hiểu được hết đó, thì quý vị cần gặp ông thầy làm cái gì?所以他的问题是 No, she's gone. You don't need to translate anymore. She can't take it. Another one bites the dust. Okay. So it's about leading you to get there. Okay. Thành cái nói tóm tắt nó cho xong cái phần này cho rồi. Là hướng dẫn quý vị để quý vị tới cái chỗ đó. Quý vị thấy được. You have to see for yourself. Okay? It cannot be explained. Therefore, we have to help you ascend to that level for you to see it for yourself. It's called certifying the real mark. Thành ra quý vị không cách nào mà giảng quý vị được hết, thành phải dẫn quý vị, hướng dẫn quý vị để mà tới đó. Thì quý vị tự thấy là cái thật tướng. Oh yeah, no translation. Any questions here? Yes. Okay. Final question. Yeah. So when you say contemplation, so contemplating is looking at one thing and let it happen. Can we use the contemplation techniques to look at your ego, to recognize your ego? Question là pháp quán mình giảng là pháp quán là mình nhìn, chỉ nhìn thôi, chỉ chú tâm vào cái chuyện đó thôi. Thì như vậy mình có thể dùng pháp quán để quán cái ngã của mình không? That's not an easy question. Cái đó không phải là cái câu hỏi dễ. I knew it. Tôi biết trước rồi. Okay, we answer this next time. Đó là lần sau mình sẽ trả lời. 所以他问说：“你可以用观想去看你的自我。”法师就说：“这不是一个很简单的问题。” Okay, can we stop here today? Ngừng lại ở đây ha. Today we stop here because that's the second question. It's beyond his quota. Ông này hỏi câu hỏi thứ nhiều khó rồi, thành ra mình sẽ ngừng lại ở đây. Okay, thank you for coming. All right. May these merits and virtues adorn the Buddha's Pure Land, repaying the four kinds of kindness above. Any three will pass below. May those who see and hear all bring forth a Bodhi mind. And when this retribution body is done, be all born a land of utmost bliss. Namo Tát-chư Vấn Shu Sư Li Vu Sa. Namo Tát-chư Vấn Shu Sư Li
sa